Đây chơi hết mình với anh em luôn nè. Nãy giờ mình cũng lứ nãy giờ tới chỗ cái thùng các bạn. Chín cũng được 5-6 cá phi các bạn ơi. Với cá lau kiến con bự bự không à. Nên mà mình không có bắt, mình không ăn cá lau kiến các bạn. Ăn chứ không ăn, nhưng mà cái là mình ăn nó dơ tay quá mình làm biến mình thả cho các bạn ơi. À, trời đang mưa mà vẫn quay phim cho các bạn xem luôn nha. Chà, giờ mình đang mưa mà mình sẽ coi một cách nào để mình có thể quay được cho các bạn xem mình đang cuốn lưới không nha. Chứ giờ là đang mưa nè, mình sợ nên mình để cho không mưa. Ức nhẹp cái điện thoại nữa, chết nữa. Các bạn thấy mình làm cực khổ quá, các bạn cho mình một lượt chia sẻ, một lượt đăng ký nha các bạn ơi. Các bạn thấy yêu lắm rồi đó. Trời mưa. Chơi hết mình với anh em luôn. Rồi các bạn ơi. Mình để gì mình quay luôn các bạn. À, chờ hết mình với anh em luôn đó. Có những cá phi nha các bạn, cho mình không thấy được cái gì dưới nha. Rồi mình lên trên thì rõ sao các bạn, phải nhận được con nữa. Đây là những cá phi, cá phi bự nữa các bạn ơi. Qua đường khi mà không giúp được con cá thì dùng bự này. Thank you.
Đây các bạn ơi, mấy cái ở dưới mình chưa cắt, không có dở lên kìa, được các bạn, dính dưới đây, dính chùm chùm dưới đây các bạn. Cái sao mất gì rồi, hoài như thế vô. Đây các bạn, dính cá chùm chùm luôn các bạn ơi. Hồi nãy giờ nó quay cho bạn xem được. Giờ nó vô gác quá các bạn, dính chùm chùm luôn các bạn. Ôi dù cá dẫn con cà bá chứ thịt luôn rồi. Mình gỡ rồi, con nào mình gỡ các bạn ơi. Miếng cá dính sâu dưới nó chết trơn các bạn ơi, sâu quá nó thở không được. Phi bự bự không, dưới đây cá dẫn bự quá trời chết ngủm à. Cá lục tiếng nó dẫn từ lưa xuống dưới đây. Thôi mình kết thúc clip nha các bạn ơi. Các bạn nào thấy mình làm cực khổ quá, các bạn cho mình một lượt chia sẻ, một lượt like các bạn. Bạn cá này mình đem về nhà mình gỡ các bạn ơi. Dưới đây cỏ, cái này mình đứng sát bờ rồi, nó cỏ dữ lắm. Và cái ù dù á, nó dính vô khó gỡ lắm luôn. Rồi, xin chào các bạn nha. Các bạn yêu quý cho mình một lượt like, một lượt đăng ký các bạn ơi. Rồi, mưa hầm hầm tới luôn. Thôi chào các bạn nha.